À là mình quên nhá. Sang SD cho nhanh. Hey Ây, kiddo, chào con how are yêu. you? Con khỏe I'm good, không? Mom. Con How ổn are mẹ you? ơi, con mẹ. This trip might take a little longer than I Chuyến thought. đi này của mẹ khả năng là sẽ lâu hơn I'm dự kiến sorry đấy I've been con. gone so much lately, Logan. Xin lỗi vì dạo Oh này my đi làm God, việc Mom, nhiều con it's not your ạ. fault people get all murdery. Không phải What lỗi của happened? mẹ, chuyện gì ra vậy Just mẹ? work stuff. Chỉ là công việc thôi con ạ. Well, Dad and I are just Bố và watching con the đang xem latest bộ phim, episode of Night tập Springs phim here. cuối cùng Mom, về it's mùa so xuân. good. Hay lắm No mẹ ạ. spoilers. Con đừng spoil nhé. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with Rồi mẹ me. sẽ quay trở về để xem bộ phim đó cùng con. I love you both. This is what Mẹ yêu hai bố happens when you go con. on work trips, Mom. Love you Con cũng too. yêu mẹ. And say hi to Casey. Tell him to stop Mẹ lời brooding chào so chú much. Casey nhé. Logan? I will. Mẹ sẽ Bye, làm. kiddo. Tạm biệt con yêu. Đây là Casey đây. Casey. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Cô nên gọi là nắm Ok. cây đi. Tôi chỉ là làm backup thôi. Any words of advice? Có lời khuyên gì không? Nothing that would cheer Không có anyone lời up. khuyên gì để có thể cổ vũ ai đâu. Here we are. Đây rồi, chúng ta đến Cauldron rồi. Lake. Cordon Lake. Time to get to work. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Invitation. Worth memorizing before we get swallowed up by the trees. You're the one who wanted to switch. I think I hear someone. I'm not walking all the way back Could down. be our deputy. I can go take a look. Hey, over here. Này, ở đây. Hey there. Xin It's chào. Casey, right? Đặc vụ Casey đúng không? Sheriff Breaker said you'd be coming by to Rồi. take over the case. You're half right. Anh nói đúng một nửa đấy. Anderson. Anderson. Saga Anderson. Saga I'll be leading Anderson. this case. Tôi sẽ dẫn dắt Seems vụ you already này. know my partner, Alex Casey. Có vẻ như ông đã biết bắt đồng nghiệp của tôi rồi. Đó là Casey. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. Tôi là I just Mulligan. figured that, you know, that, Ai gọi that Mulligan kia whole Mulligan agent's ạ? right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. Partner của tôi, Thornton. He's not đang what ở you phía call dưới the kia. sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Nghe là hết con mẹ luôn rồi. Có những cái gọi là nạn nhân nào chứng kiến vụ án hay không? Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. Có I wonder một what they were doing sneaking around the một đôi woods. vợ at chồng. night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, cried Thornton. But don't worry. Sheriff Breaker took lo. them back to town a while ago. Tức là ok, thế thì ra I xem want chính to see xác the đi. body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell them I'm here, waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. Đồ họa phải nói là đỉnh. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Cạc mình Make hơi sure- yếu, không mắc setting được cái gì đây. Bạn có thể truy cập vào cái gì nhỉ? Cây bot
ở trong cái vùng tâm trí á. Ở đây, ok. The Mind Place. Đây là My My Place. version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place Tức là mọi again cái for bằng each chứng là sẽ case. được vào cái khu vực My Using Place each này. field office as a model in my head. Quá The nhỉ. facts are on the board. Đây là những Everything cái we know about the previous murders. những cái vụ ám Worth sát trước taking đây. another look. Điều khiển được gì ta? Ở đây đây này. Đây. Gì đây? Bạn có thể thoát khỏi cái cây bốt này bằng cách là bấm phím SC. Xem nào. Nạn nhân. Tất cả các nạn nhân đều được đều được thông báo rằng là bị mất tích vào năm 2010. Đây là test lên. Nha sĩ bị thương bởi những vết đâm, có một cái gọi là vết rạch ở ngực. Đây là Wendy Davis, giáo viên, cũng gọi là một có vết thương ở ngực. Xác thì bloated thì như là bị gì nhỉ? Bị kiểu bloated là gì nhỉ? Không biết là gì luôn. Đây là Percy Wolf, chủ cửa hàng, cũng là bị lấy mất cái tim luôn, và cũng có một cái hình xăm rất là lạ. Được tìm thấy 2018 này, 2012. Ông này thì tìm thấy 2 tuần trước. Có cái hình xăm rất là lạ. Ok. Đây người ta gọi là cách thức ám sát. Gọi là có cái vết gọi là bầm dập trong cái cánh tay và cẳng chân. Có những cái sự khác biệt nhỏ thôi trong cái cách ám sát. Bloating. Vừa chơi để nốt lại.
Rotting. À, rotting bị đầy hơi. Ok. Common. Nó là có sự tương đồng với sự đầy hơi trong những cái xác, nhưng mà đó không phải là nguyên nhân cái chết. Tổn thương ở ngực và những cái áp lực áp lực nước. Tất cả có thể là đều bị kiểu trướng nước, đầy hơi ấy. Đây là cái profile của sát thủ. Có những xăm kiểu run những xăm kiểu con run trên người, và những cái nạn nhân này không có những cái sự liên quan gì về các mối liên hệ cả, tức là không có mối liên hệ gì với nhau. Thế mình tổn thương, cái vết thương ở ngực thì liên tưởng đến cái animal butchery, gọi là kiểu như là giết mổ động vật, phương thức giết mổ động vật cái tổn thương ở ngực thì nó giống với cái việc vết thương mà giết mổ động vật. Ok, đọc qua hết rồi. I see you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I Trông am. cô giống một thám tử hơn tôi đấy. Cracked cases that had the rest of us Cô đã phá rất nhiều vụ án rồi. I don't want to slow you down. Are you thinking muốn of làm cản bước retiring? chân cô. Anh đang You muốn know what giải happens nghệ to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. Vui đấy, Anderson. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. Tôi chưa già đến thế đâu. Nhảy được. Có gì mà không nhảy được. Không, chạy đi anh ơi, chạy cho nhanh đi. Đi bộ lâu quá, chạy đi anh ơi. Fucking nature gives me a headache. Cái này khiến tôi đau đầu quá. Not a bad place to get murdered. Không phải là nơi tệ để có thể gọi là bị sát hại đâu nhỉ. Damn. Should have brought an umbrella. Lẽ ra nên mang ô. Tôi thích mưa. Đây là thứ duy nhất ở nơi này khi ta cảm thấy như ở nhà. Đây rồi, đến chỗ murder site rồi. Deputy Thornton. Thornton đúng không? That's me, at Ở your đây. service, ready to get this case solved. Sẵn sàng để có thể phá vụ này. Come on, I'll Xác show ở you. sau cái cửa hàng này. So, FBI, huh? FBI đây. That's so cool. Hunting down psycho serial Đây, xác killers, đây. shootouts with the mob. Nhanh lên anh ơi. Cách là để đót. Now this is the scene of the crime. We found him on the table. Now he didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. Không You có owe me gì. a coffee. Cô Okay. nợ tôi một cốc cà Let's phê. start by examining our guest of honor. Nào. Does this fit the MO of Bắt the đầu điều tra previous thôi. murders?
Kiểu gì ấy nhỉ? Step 1. Examine the corpse. Nào, khám sát, khám nghiệm tử thi à? Examine the corpse. Body is positioned on the table. Vị trí của xác ở trên bàn theo một nghi lễ gì đó. Cái này giống cái gì nhỉ? Cái game gì ở Quantic Dream nhỉ? Là có thằng gì cũng Heavy Rain. Ồ, bấm kiểu gì đó? What the hell? Phát ra kiểu gì đó? Đùa nhau rồi. Bấm C không được, bấm chuột phải không được. C để cho phép Saga có thể nhìn thấy những cái bằng chứng chủ động. Những cái hình ảnh chính sẽ được chọn bằng cái chuột trái và đặt ở trên cái keyboard, trên cái bảng này này. Mẹ game rồi. Không hiểu bấm cái gì luôn. Thôi nhá, start lại nhá. Body is positioned on the table. Ritualistic. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Trùng hợp không? Check thêm ở số 2, số 3, số 4 nữa mà. Cô đã xong chưa? Chưa. Còn nhiều lắm. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Vết thương bị đâm, ngực thì bị phanh làm đôi. The killer left the heart right next to the body. Sát nhân rồi để cái trái tim ở ngay cạnh cái xác. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Vết cắn trên tay. Okay. Cứ điều tra thật ạ. Okay. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. Giống với But cái this vụ time án the trước. heart and the straps were lần behind. Nhưng bây giờ lần này thì lần này thì cái trái This tim bị bỏ makes lại. 4 murders Lần that trước we thì know không. about. Trong 3 vụ trước thì có mỗi vụ này là trái tim bị bỏ lại. Ok. Ok. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Multiple people were here. Rất nhiều người đã ở đây. Multiple killers? Một hội giết người à? Hàng loạt à?
Có rất nhiều vết chân ở đây này. Large amount of blood on the table. Có rất nhiều máu trên bàn. The victim died here. Nạn nhân chết ở đây. Đấy. Boot prints indicating multiple killers. Quite Là the có nhiều party. người, đúng là nhiều người thật mà. Lúc ông này phanh ngược 5-6 thằng. Did they plan for the murder to happen here? Họ có lên kế hoạch để có thể là có cái vụ ám sát xảy ra ở đây không? Nó có cái gì đây? Uống bia. Someone left in a hurry. Knocked the Có tripod ai đó over. rời khỏi đây rất là vội vàng nên Was it for a là rơi camera? cái này. Hay là chụp ảnh à? Someone was drinking beer. They Ai đó spent đâu time đi ở here. đây. Họ đã dành thời gian ở Waiting. đây chờ đợi. Đấy. Chưa có gì cả. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. Không biết. His name is Nightingale. Đây He là was nghĩa là FBI. Nightingale. He Cũng came là to town FBI. about 13 Đấy, thị years trấn này ago. 13 năm trước rồi. I haven't heard a word about him since. Mà rất lâu chưa được nghe về ai nói về ông ấy. Cho đến hôm nay, Nightingale. Robert Nightingale. Oh, Đúng. yes. You probably Trông anh có vẻ là biết ông ấy know nhỉ? Brothers in Arms. Anh em à? Oh, and sister. Hay là anh chị em? So you knew our victim. Well, Anh I biết nạn nhân của ta ư? recognize him in his Tôi không thể current nhận ra được state. cái hình trạng hiện Yeah, tại. Ran Nhưng into mà him tôi a đã few gặp anh times ta in một Quantico. vài thời gian ở Quantico. Never worked any cases Một vài lần. together. Nhưng mà After chưa làm part việc of cùng that nhau. kill in the field, he Khi went mà off cái the đồng deep nghiệp của ông end. ta bị giết trên cánh Got the đồng, boot pretty quick after that. ông ta đã biến mất. Có phải là ông ấy đã bị biến mất từ năm 2010, Nightingale went missing 13 years 13 năm ago. rồi, 2010. The same as all the other victims. giống như những Certainly nạn fits nhân the khác. pattern. Makes me wonder what was going on that year. Tôi đang Probably thắc mắc là cái something năm this đó xảy ra cái town việc wants gì to vậy. forget. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? Khi mà ông bị I sa thải only thì know the xảy ra, rumors. tôi không biết về những lời Depression đồn. led to booze, booze led to Ông ta đã uống rất nhiều paranoia. rượu, uống rất He nhiều had some rượu, wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. và ta bụng phệ thế. Yes, he ended up here. I bet there's more to that story. Nhưng câu chuyện này No còn nhiều hơn happy nữa, ending. nhưng không có cái cục vui vẻ đâu. I think that's everything. Có vẻ For là now chúng ta at có tất least. cả mọi thứ rồi. Ngay Anything bây giờ cooking cũng yet? như là vậy, Not sure. Need to think about it. chúng ta cần phải suy nghĩ thêm. Robert Nightingale, Robert ex-FBI, Nightingale. came to Bright Falls 13 years ago. They planned for the murder to happen here, Họ passing the Wow. time with equipment ready. nó đã They chuẩn were bị cho kế waiting hoạch for ở đây him. rồi, nó mang những dụng cụ But why các thứ. Nightingale? Tại sao Nightingale He's been missing for đã bị 13 mất tích 13 năm years. rồi? Why here? Tại sao lại ở đây? Why now? Tại sao lại ở bây giờ? Nạn nhân đến từ đâu? Profiling. Ái Get chà. into the subject's head. Kinh phết See nhở? what they saw. Feel what they felt. Bà này có siêu năng lực Use à? whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together.
Kinh nhờ, còn profile ở trong này cơ à? Kiểu sắc nhỉ? Giết người theo một cái nghi lễ gì đó. Nightingale was chosen as the victim. Nightingale được Why? chọn như một nạn nhân, tại sao? Switch. It goes click. Lights are off. Đèn tắt But đi, somebody's home. ai đó đã ở nhà, Somebody's home. ai đó ở nhà. This wasn't some random act of violence. This Không was phải a là hành động bạo ritual, lực bình thường, đây a là một cái nghi Nightingale lễ component. và Nightingale là They một didn't see cái him as nguyên person. liệu. More like a container for something. Đây, Agent Nightingale has been đặc vụ MIA Nightingale đã ở for trong 13 FBA được 13 years. năm. How did he end up here? Tại sao ta lại kết thúc ở đây, chết ở đây? Up from the lake that's not a lake. Ở trên hồ chứ không phải là hồ, nó rất tối. He was there too. Chúng ta cũng ở đó. You are not allowed in the Tôi không được lake phép until he tới says hồ otherwise. khi hắn ta nói Robert Nightingale came from the lake đến từ before hồ his murder. trước khi bị sát hại. Hết chưa? Gì đấy? À, tuyệt vời luôn. Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. The lake is connected to Nightingale somehow. Cái hồ này được kết nối với cả Nightingale bằng cách Casey, nào đó. Let's take a Casey, look down by the lake. ta phải đi xuống hồ để Lead check the thôi. Sounds good. Ông đi trước đi. This way, right? Right. Okay, well, I'll just wait here. Tôi sẽ đợi ở đây. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale Okay, came up from that ra hồ à? direction. From the lake. Tôi nghĩ là Probably Nightingale đi từ looking hướng for đó lên. shelter. Có Safety. vẻ như là đang tìm kiếm nơi ẩn trú They were ẩn. waiting for him. When you're ready, I'd Nó love đợi, to hear chúng what ta you ông put ta ở đây. together so far. Sure. It's not that complicated. Không phức tạp đến thế đâu. Nightingale was out in the woods alone Nightingale at night. ở trong Possibly rừng một knew. mình The buổi killers đêm. knew he was here. Ambushed him. Các Dragged thủ him biết to ông the ta ở đây campgrounds, và đã ám strapped sát, him to the table, cut his heart out. mang ông But ta then đến để có interrupted thể by gọi those là witnesses' thực hiện papers. nghi lễ. There's a piece of paper on the ground. I didn't know trees. Tracks. Barefoot. Chất trần. Nightingales. Nightingale. They come out from under the boulder. Makes no sense. Cái gì vậy? A page full of text on one side. Not a Tờ printout. giấy Written with a rất nhiều typewriter. chữ Old mà school. chỉ viết một mặt. Lines scratched out and edits added with a pen. Có rất nhiều Like a dòng gạch đi manuscript. Page of a story. của một câu chuyện à? Killer left a message. Sát thủ để lại một cái lời nhắn ấy. It's for us. Nói cho chúng ta. The text is about us. Cái lời nhắn này là về chúng The ta. victim was one of their own. Nạn nhân là một trong những người FBI của chúng. Special Agent Robert Đặc vụ Nightingale. Robert Nightingale. And then there was the page they found. Đây là The cái first step down into terrifying depths. Reading Reading the the words. words. These words felt like a message. Felt like vãi cả a đái ạ. Someone knew they were here, someone playing a game with them. Ai đó chơi trò chơi với họ. An invitation. Một lời mời. How could they not accept? Tại sao lại không chấp Even nhận? if they knew it would end up hurting them. Vãi. Cái game này có hai nhân vật chính này. Alan Someone's Wake. been watching us. Playing a Like a sick saga, game with us. You were right. This is right up my Oh. alley. Mình nhớ là lúc Nightingale thì came ông this way. Nightingale đi qua đây là đi được mà nhỉ? Either he Hay là dropped nó this rào mẹ vào page, thôi. or the killers left it for us. Đi đường nào đây anh ơi? I should profile Nightingale about this page. Hey, you made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those. Nạn nhân là một trong số chúng, đặc vụ Robert Nightingale, mất tích 13 năm trước. Bây giờ tự nhiên anh ta xuất hiện
bị sát hại một cách cực kỳ là tàn bạo và máu me, để cho một nghi lễ ở trong một cái ngày của ngày họ tới là ngày gì. Và sau đó thì có một cái trang sách này, cái trang đầu tiên ấy mà họ tìm thấy không phải trang cuối cùng. Bước đầu tiên để xuống một cái vực sâu gạch rất là nhiều chỗ đấy cơ. Nó nói về cái gì? Không xóa được cả. Này profile rồi. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Mà không có dấu vết. Bây giờ mình đang phải làm cái gì nhỉ? Ở đây. We found a page in the woods. A story about these events. Câu chuyện What is về cái sự kiện Nightingale's này, role in this? vai trò của Nightingale trong này là gì? Mang những cái lời nói ở trong ngực tôi, sự thật kinh tởm. Người sẽ phải Something was tìm put ra. inside him, Có gì đó được đặt in ở his trong chest. ngực hắn. I must find out what. Trong ngực này có cái gì đó. Xem nào. Đây. Lấy được gì? Chúng tôi lấy à? Hay phải đọc hết? Còn cái gì đó sao? Found all I can here. Ok, Time xong. to properly examine the body. Bây giờ khám nghiệm tử thi tiếp để có thể tìm những cái gì ở bên trong. Casey, I think something's been put inside Nightingale's Yeah, tôi body. nghĩ trong có một thứ gì Let's đó tell được the đặt deputies trong to ngực get của the body to Nightingale. the town morgue. Okay. Giờ mang cái xác đi để gọi là mổ xẻ phân tích đây. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Okay. Well, sure. But the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the Bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Ok. Một chìa khóa lối tắt. Thanks. Let's get the car. Mình không có súng ống gì à? Balls. And talk to these witnesses. Có the đấy. Bookers. Mình chưa nhặt được thôi sao ấy? Diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Ok, đi đường tắt nào. Cắt. Đồ họa đẹp thật. Seems like a nice town so far. Burgess aside. Pretty woods. Nhưng mà mình tăng setting hay được không nhỉ? 2 xem được không? Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Andrew. Đấy, để 2 max setting đi. Ở đây quality preset ở trên này cơ mà.
Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. Tripod for a camera? To record a snuff film? Bọn Maybe. này nó muốn gọi là có cái chân And máy ảnh why ấy để take gọi out his là heart quay lại just to cảnh throw it giết ông away? kia. To stuff in something for us to find. Đấy, quán này mở được nhiều cửa đấy. Đây rồi, xe đây rồi. Xe nào? Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. FBI. Đồ họa đẹp phết. Tăng thêm được không nhỉ? Max setting rồi đấy. Còn đây chỉ sinh người ta lắm. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Rifle was done. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Này không có gì. So sleepy. Just a few more days. Vụ của mình là cái gì ta? I'll be back in a second. Roger. Just a few more days. Cái gì đấy? Anh ấy hầm à?
Ok. Không hiểu mình vào đây làm gì luôn. It won't open. Cửa đều khóa hết rồi. Should be allowed at this year's bake sale. For those of you Không có just gì. tuning in, you're listening to the Pat Maine Radio Hour, brought to you by Davis Family. Tối vãi cả đài. Bật đèn kiểu gì đấy? What an eventful day here in Bright Falls. E. All see the FBI setting the shot. I can't force it open. It's not opening. Này vẫn thư thái thế nhỉ? Hello. Ôi để DLSS phải để quality cho đỡ lag. Welcome back, Anderson. Just how much coffee have you had today, Charlie? Trong nhà ấy không hiểu mục đích cho mình vào trong nhà ấy làm cái gì luôn. Đây sao mình ở đây? Let me guess. The FBI. FBI đúng không? Welcome to Bright Falls. Chào mừng đến Bright Falls. It's nice to have you here. I got you Rất both some vui khi coffee. có hai người ở đây. Oh, it's Tôi cho hai người hai cốc cà phê đây. Ông có vẻ là cảnh sát Nice to meet Blacker. you, Sheriff. I'm set for coffee. You know I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. Tôi This là is Agent Alex Saga Casey. Anderson, đây là Alex Kimber. Casey. And let me Ở just team say I'm happy Blacker. you two are here. Tôi rất là vui Frankly, khi hai we người ở could use đây. the help. Một cách thẳng thắn ra ấy. Tôi được bảo là có gọi là những cái nhân chứng ở đây. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They Hai made người nhân them chứng. sound like suspects. Họ đã khiến họ Mulligan giống Thorpe kiểu is still như là on người about that? tình nghi. No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their Họ nerves. đang I'll see what they đang have uống to cà say. phê bán bánh. Casey, Okay. you compare notes with the sheriff. Take your time. Can't believe that happened. Still feel like Excuse me. Xin lỗi, tôi là I'm đặc vụ Agent Saga Saga. Anderson. Are you the Bookers? Các người có That's phải là us. broker không? I'm Thì Tammy tôi đây. and he's Ed. Tôi là Tammy và đây là Ed. Hello, officer. Just Xin Saga chào, is fine. officer. So, Gọi tôi are là we Saga being được rồi. charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress Tôi after muốn what we về saw. khách sạn. Take a bath, Sau những gì scream tôi đã into thấy, pillows, that kind tắm of thing. rửa, We're not la hét charging vào you. trong gối. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Không có gì căng thẳng đâu, tôi chỉ muốn hỏi vài câu thôi. Hai người có thể nói cho tôi biết là hai người thấy gì không? So what did you see in the woods? Hai người thấy gì trong rừng? This naked dude came out of Có the một lake. thằng khốn khiếp quả thân He was xuất acting hiện. crazy, shouting Là hành weird động shit kiểu at điên us. khùng lắm. He must have been Và hái em inside chúng tôi. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. that. Then we heard shooting. Chúng tôi nghe tiếng We súng. ran into these psychos in Có một gear số bọn trong masks. trong They were tearing into the naked guy with đã knives, xé cái like some kind of gọi đâm cái satanic thằng cult. quả thân đấy bằng dao. And then we bolted and called the cops. Và chúng tôi chạy và gọi cảnh sát. Why do you think it was What cult? makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. Của một cái gì nhỉ? Một cái đạo They giáo were giáo shouting, "Cult of giáo the bắt đầu tree, tạ đạo giáo cult of the thần tree, thần cây. cult of the tree." Oh,
Tạo thân cây. And then we found out. The whole thing was Tất cả mọi thứ đều rất là đáng sợ. Ô, con bé như che giấu gì mình vừa... Tại sao người lại ở hồ Cauldron? What were you doing at Cauldron Lake last night? Cauldron. I'm a writer. Tôi là một True người We're here giảng from về New York, tội doing phạm. some research on a famous novelist, Tôi Alan đến từ Wake, New York. went missing here. I was down at the lake getting some details. Alan Wake. Perfectly legal. Rất là kịp ạ. Thế là con này như nó che giấu mình cái gì đó. À. Là profile chứ. Che giấu gì à? The Đạo cult of thần the cây. tree. What are the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is two triangles. Vòng cổ. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. Tammy thấy A gì đó. necklace belonging to one of the cultists. Một cái vòng tay của cái hội thần cây đấy. The Bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. Kinh They vãi. say the writer fell in the lake. Private party. Hồ. No Một bữa tiệc kín. trespassing. My book has Một bữa tiệc questions. nhập. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. Kia nó giữ một cái chuỗi vòng. So you found something there, right? Người thấy cái gì ở đó A đúng không? necklace these cultists may have Một cái dropped. vòng của đạo giáo. Okay. Chúng họ đã làm rơi. Wow. How did you put that together? It's evidence. You Chỉ need có to hand thôi. it over. Các người còn phải mang ra đây. told you not to keep that thing to me. Thanks. Cảm This ơn. could prove to be helpful. Nó có thể Do là me a giúp favor. đấy. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear Oh friends. God. Saga! Saga Saga Anderson. Anderson. As I live and breathe. Người thật việc thật đây này. I thought we'd never see you back here after that Chúng ta không bao giờ gặp lại nhau nữa. awful thing happened to your Sau baby khi girl. điều tồi tệ xảy ra với con gái cô. What? Are you? Cô sao rồi? I'm sorry. Xin lỗi, cô là ai? Who are you? I don't know what you're talking about. Tôi không biết cô đang nói gì. It's Cô này me, ghê đấy. silly. Tôi là Silly. Rose. Cô ngớ ngẩn à? You Sâu know đâu đây? me. Đâu đây? Cô biết tôi I mà. don't think I do. Tôi không nghĩ là vậy. And what horrible thing happened to my baby girl? Cái điều tồi tệ xảy ra với con gái tôi vậy. She Con bé drowned. con bé bị đuối nước. Your Con gái daughter. cô. That's so weird. You don't Rất là remember. lạ khi mà cô lại How không do you nhớ know I ra. have a daughter? Tại sao cô biết tôi có con gái? Oh, I know what this is. Tôi biết đấy. You're blocking out your traumatic memories. Cô mất trí nhớ. Happens on TV Tổn thương trí nhớ. all the time. No. Không. Bạn You're này bị tổn thương trí mistaking me nhớ. for someone else. Chắc là cô nhầm tôi với ai rồi. If you say so. Cô nói vậy. Bà này có siêu năng lực mà. Đọc một cái suy nghĩ người khác à? Kinh vãi. Xong chưa? Xong việc ở đây chưa nhỉ? Có thêm một manh mối gì này? That concludes our. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Ok. Let's go. Bây giờ mình sẽ đi gọi Look, là Casey, đi I mổ got a xác lead. của ông Nightingale ra để Looks lấy like we're cái dealing ngực. with a cult. The cult of the tree. Murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out. Ôi, ôi, you're chân a đau wizard quá. or something, are we? Played some D&D back in the day. Fuck. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Chào buổi sáng Tép. Yeah, real important guests. Những khách rất là quan trọng đấy. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner?
Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. Cô cứ nói là con gái tôi chết đuối mà không biết tên tôi nữa, rất là lạ. Rose has a talent for saying Mặt con đấy the nhìn worst ghê. possible. Rồi có cái tài năng gọi là gì nhỉ? Là có cái tài năng gì đó. Đây đúng không? Hey boss. Chào Brooks is sếp. downstairs ready to go. Yep. Cảnh sát ở dưới tầng dưới rồi đấy. I'd like to take Và a sẵn closer sàng để look có as thể soon khám as nghiệm tử possible. thi rồi. Lead the way, Sheriff. Oh, this is the Bright Falls Sheriff's Đâu Station. có anh ơi. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. Cô rất là gọi là rất biết ơn cái sự giúp đỡ của ông. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Tôi được phép gọi là khám nghiệm tử thi. Something about morgues. Còn và They những cái always xác này cheer me up. I can't say I feel the luôn same. là He's joking. tôi đéo nào. Game Black à? Okay. Let's take a look at our patient. Nào. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What other... Aha! They did leave something inside his chest. This looks like text. Đây là một dòng chữ. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. Defensive wounds. They put up a fight. Gọi là có sự kháng cự ấy. Vết thương của sự kháng cự. There's writing on here. Có một cái... Can't make it out. Writing? How'd they manage that? Viết được lên cả trái tim á. Ảo à? We're dealing with an organized group of killers, Tôi đang phải đứng đầu not a lone nó serial có tổ killer. chức. Nó sát thủ có tổ chức. Time to see what Nightingale's body can tell us. I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down. Mục đích của bọn này là gì? Trên này là gì? What kind of... Đấy. Doesn't look right. Chuẩn mẹ luôn gì nữa. Tiếng gì đấy? Chest wound is cause of death, but the corpse is bloated, waterlogged. Doesn't add up. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Có phải sát thủ, tên sát nhân để trong đó không? Vì vãi.
Bà này mặt như không luôn ạ. Tỏ. Có cái dòng như này. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Saga. Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale Kiểu đây là một had câu no chuyện heart của ông này but viết here ra he chứ. was. Alan Wake này. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. Từ từ đã. We found these kinds of pages. Tôi đã tìm thấy những cái mảnh giấy này rồi. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Tôi có chúng ngay đây. Ô. No, wait. Đâu rồi? Sheriff? What the hell? Show me the clicker. Phải cắt tái ạ. Phải cắt tái luôn. Bắt đầu qua trào rồi. Nó chết hết. Didn't see her. Could not see into bright light. I'll make you pay. Khiến người phải trả giá. Cười kinh thế. He's coming. No weapon. Không có vũ khí. The page said to get into the light. Sắt đi ra ánh sáng à? Nào đây? He can't see me in the light. Hắn không nhìn thấy mình trong ánh sáng. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Thử lấy lại súng ấy. Nó vất mẹ ở trong kia rồi. Go. Tracy đã bất tỉnh. He knocked my gun out of the room. I need to find it.
waiting for her. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house. Kill him. Đây. Ở trong. Cô ta. Em biến mất rồi. Phải sợ thế kìa. Hết chapter 1. He didn't have a heart. Hắn không có trái But he tim still vẫn có got thể up. đứng dậy. The page predicted all of it. It helped me Trong fight him. sách gọi là tiên tri được tất cả mọi thứ. He just disappeared? What the hell is going on here? Saga was back at Cauldron Lake. Saga quay trở lại Saga hồ had to pursue Nightingale để into có the thể đuổi overlap. theo Nightingale. Finding a way in would be difficult. Tìm A vào ritual. trong rất khó khăn, đó là một nghi Saga would learn how. nghi lễ. Saga đã Stop the tìm monster. hiểu để có thể dừng lại bọn quái vật, ngăn chặn bọn quái vật. There is Ta no bị tấn công rational bởi một người chết. explanation to what we just saw. I'd love to Hay, blame hay, this hay, on hay, hay. mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but you both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Ông Sheriff Breaker Maybe tự the dưng biến mất sheriff knew luôn ạ. more than he was letting on. He Có thể seemed là ông ấy anxious, biết cái gì like đó he rồi, dreaded what trước was đó coming. rồi. One more mystery. Một bí ẩn. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. The heart is gone too. Did the fucker take it with him? Must be locked from the other side.
Ok. Case. Đó. Mục tiêu của bọn thần cây này là That's not right. đâu? Đây. Tại sao? A dead man turned into a monster. Một người chết trở thành quái vật. As a way to fight him. Ánh sáng Pages predicting là the con đường để future. tìm thấy hắn ta. There's no rational explanation. Không thể có một lời lý giải nào phù This hợp is the cả. case we must solve. Đây là cái vụ án chúng ta cần phải giải. Nightingale đi đâu? The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. Vụ này phức tạp đây. I'll need to start a new file. Cần phải có một cái file mới. But it's my first cult case. Đây là vụ đầu tiên liên quan đến bọn gọi là giáo phái này, thần cây. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing a monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. Saga was back at Cauldron Lake. He was there too, Nightingale. Was, but wasn't a Taken, a creature of darkness. He was beyond her reach, where some other strange reality, the dark place, merged with ours. This place and the dark place, a tarp thrown over top, drowning everything beneath it, a flood of darkness, soaking into everything, spoiling it, rotting it. The page called this area an overlap. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult, required precise steps, a ritual. Saga would learn how. Stop the monster before he killed again. Her job. He'd be inside, waiting for her. Oh, son of fuck. Where did we go? Sorry, where did we go? Đi đâu anh Casey ơi? Mình còn cái gì nhỉ? Mình còn là figure out. Và ông Nightingale đi đâu? Mà có evidence quái đâu? Nope. Đây. Đúng chưa?
phết nhỉ. Nghe nữa. Nhạc hay phết. Mình vẫn chưa figure out được mà. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a Taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. Đi để ngăn chặn. Đi cùng với Casey nhỉ. Ok. Để quay trở lại cái hồ đấy. We heard gunshots, y'all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of monster and there are offices down. Nightingale biến thành quái vật. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Tôi còn phải quay lại hồ Crowton ngay lập tức. That's terrible. We'll do what we can, man. Mẹ bắn nhau một lúc rồi hai anh này mới xuống á, đéo hiểu. Ông Nightingale lại không đi qua đây à? My client's been held here long enough. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? Yeah, Agent Casey here. Tôi là Agent Casey. We need backup. The Tôi Bright cần Falls thêm case. trợ giúp. Whoever you Bright can Falls. spare. Tất cả mọi người luôn, sớm nhất có thể. Think we'll actually Không find đưa tôi đi à? Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree.
But it's our Làm best gì đấy? lead. Hello? Chào chị. Nhìn trộm ai vậy? Hello. Xin chào. Ồ. Đi xe đi anh ơi. Rinse and repeat. Clock out, get a beer. Or maybe 3. Đâu à? I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Ha. The same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. All right. Trái tim. Ok, mỗi ngày một chapter. The page says Nightingale's in something thôi. called an overlap. Need to figure out exactly